Mẫu hậu vì phụ hoàng mà quán xuyến hậu cung, không tranh sủng, liên tiếp mất 3 hoàng tử, cả đời chịu khổ. Lúc bà hấp hối, ta nghe phụ hoàng nói với bà, đời này có nàng làm thê tử, là may mắn lớn nhất đời trẫm. Nếu có kiếp sau, trẫm vẫn muốn cùng nàng bạc đầu. Nhưng ngày thứ 2 sau khi mẫu hậu mất, phụ hoàng đã lập Tiêu Quý phi làm kế hậu. Tiêu Quý phi làm nũng với phụ hoàng, thần thiếp không muốn bệ hạ và người kia sống chung huyệt, chết chung chăn. Phụ hoàng đồng ý, ông ta lại đem mẫu hậu chôn bên cạnh mộ thái giám. Mở mắt ra lần nữa, ta biến thành một con mèo nhỏ, trở về ngày mẫu hậu chọn hoàng tử để gả. Ngay lúc bà sắp nhận lấy cây ngọc như ý trong tay phụ hoàng ta lao tới đập vỡ nó. Bạch ngọc rơi xuống đất vỡ làm đôi, cả đại điện chết lặng, mảnh vụn lăn đến bên giày Tạ Chỉ An. Lúc này phụ hoàng vẫn chỉ là một hoàng tử, ta nằm rạp dưới đất, lông toàn thân dựng đứng. Trước khi chết ở kiếp trước, hình ảnh mẫu hậu bị chôn trong lăng thái giám vẫn còn cuồn cuộn trong đầu ta. Kiếp này, dù phải liều cái mạng mèo này, ta cũng tuyệt đối không để bà gả cho Tạ Chỉ An nữa. Súc sinh ở đâu ra? Tạ Chỉ An lúc trẻ xa sầm mặt, giữa mày đã thấp thoáng vẻ lạnh lẽo của bậc đế vương. Người đâu, kéo xuống đánh chết. Mấy tên thái giám lập tức xông tới, ta sợ đến mức co rúm lại. Ngay sau đó, một bàn tay mềm mại ấm áp bế ta lên. Khoan đã, giọng thiếu nữ trong trẻo vang lên. Ta ngẩng đầu nhìn thấy mẫu hậu thời trẻ, mẫu hậu của ta, đích nữ của trấn quốc đại tướng quân Giang Thanh La. Bà chưa từng bị thâm cung mài mòn thần thái, dung mạo rực rỡ, tựa hoa hải đường vừa nở trên cành. Khi cúi đầu nhìn ta, trong mắt bà thậm chí còn mang ý cười. Một con mèo nhỏ thế này cũng đáng để các ngươi kêu đánh kêu giết sao? Bà nhẹ nhàng vuốt gáy ta, mũi ta cay xè, liều mạng dụi vào lòng bàn tay bà. Mẫu hậu là con đây, con là Diệu Diệu. Giang Thanh La bị ta dụi đến bật cười, cũng biết bám người đấy. Bà ôm ta, ngẩng mắt nhìn Tạ Chỉ An. Nhị điện hạ, ngọc như ý đã vỡ, chứng tỏ chúng ta không có duyên. Việc hôn sự này thôi bỏ đi. Lời vừa dứt, cả sảnh xôn xao. Tạ Chỉ An sững sờ, nàng vẫn còn giận ta vì chuyện mấy hôm trước sao? Tiêu Đường đứng bên cạnh lập tức hoảng hốt, tỷ tỷ. Nàng ta vội bước lên, vành mắt đỏ hoe. Ta và Chỉ An ca trong sạch rõ ràng, sao tỷ có thể chỉ vì hôm ấy huynh ấy khoác áo ngoài cho ta mà làm ầm đến mức này? Nàng ta nói đầy tủi thân, nhưng ta lại nhớ rất rõ, kiếp trước bọn họ trước giờ chưa từng trong sạch. Mỗi lần mẫu hậu cãi nhau với Tạ Chỉ An gần như đều liên quan đến Tiêu Đường. Sau này Tiêu Đường lấy danh nghĩa khuyên giải mẫu hậu để vào cung. Đêm đó nàng ta uống rượu cùng mẫu hậu lại say khướt đi nhầm cung điện, ngã vào lòng phụ hoàng. Ngày hôm sau, nàng ta khóc lóc quỳ trước mặt mẫu hậu, tỷ tỷ, ta đáng chết, tỷ ban chết cho ta đi. Mẫu hậu khóc suốt một đêm, cuối cùng bà vẫn không nỡ. Vậy là Tiêu Đường thành quý phi, cũng trở thành con dao sau này ép chết mẫu hậu. Nghĩ đến đây, ta hung hăng trừng mắt nhìn Tiêu Đường. Nàng ta lại đột nhiên vươn tay định cướp lấy ta, đều tại con mèo chết tiệt này phá hỏng chuyện. Tỷ không thể vì một con súc sinh mà hủy hoại cả đời mình. Ta sợ đến mức kêu lên, nhưng ngay sau đó, Giang Thanh La bỗng lạnh mặt. Đây là lần đầu tiên ta thấy bà nổi giận với Tiêu Đường. Đừng chạm vào nó. Giọng bà không lớn nhưng mang theo sự sắc bén chưa từng có. Tiêu Đường cứng đờ người. Giang Thanh La ôm chặt ta nói rồi, ta không gả nữa. Còn nữa, bà ngẩng mắt nhìn Tiêu Đường, nếu muội còn động vào mèo của ta, chúng ta đến bạn bè cũng không cần làm nữa. Sắc mặt Tiêu Đường lập tức trắng bệch. Tạ Chỉ An càng khó tin hơn. Giang Thanh La, nàng thật sự vì một con mèo mà nói lời nặng như thế với Tiêu Đường, thậm chí còn muốn hủy hôn với ta. Giang Thanh La lặng lẽ nhìn hắn một lúc lâu sau, bà khẽ nói, không phải vì mèo, chỉ là ngươi và ta vốn không hợp. Giang Thanh La đưa ta về phủ tướng quân. Suốt dọc đường, bà sợ ta lạnh nên luôn giấu ta trong áo choàng. Ta áp vào ngực bà, nghe nhịp tim bình ổn của bà, bỗng rất muốn khóc. Kiếp trước sau khi mẫu hậu chết, không còn ai ôm ta như vậy nữa. Vừa vào cửa phủ, ngoại công Đàm Luyện Thương đã cau mày đi ra. Con lại nhặt thứ gì về nữa đấy? Rõ ràng ông ghét nhất mấy thứ lông xù này, nhưng khi cúi đầu nhìn thấy ta, ông lại khựng lại. Chậc, sao lại xấu thế này? Miệng thì chê bai, nhưng ông vẫn vươn tay chọc chọc đầu ta, gầy như con chuột, nhìn là biết chưa từng được ăn no. Chờ đấy, ta đi mua sữa dê. Nói xong, trấn quốc đại tướng quân uy phong lẫm liệt xoay người đi ngay. Ta ngẩn ngơ nhìn bóng lưng ông, mũi bỗng cay xè. Kiếp trước, chính vị lão tướng quân hộ quốc nửa đời này, chỉ vì Tiêu Quý phi thổi gió bên gối Tạ Chỉ An một câu Giang gia công cao lấn chủ, ông liền phải mang bệnh ra trận. Mẫu hậu quỳ ngoài ngự thư phòng cầu xin suốt một đêm, phụ hoàng lại không mở cửa lấy một lần. Sau đó ngoại công tử trận nơi biên quan, ngày hài cốt ông được đưa về kinh thành, mẫu hậu một đêm bạc đầu, rồi sau đó bà cũng chết. Ta co người trong lòng Giang Thanh La, nước mắt rơi lã chã. Giang Thanh La vẫn chưa biết, bà ôm ta đi tắm. Nước ấm ngập qua thân thể, vừa lau lông cho ta, bà vừa bỗng ồ một tiếng. Trên lưng ngươi còn có một đốm đen hình trái tim. Đầu ngón tay bà nhẹ nhàng vuốt ve, đặc biệt thật. Ta lập tức cứng đờ. Trước kia sau lưng ta cũng có một vết bớt hình trái tim. Hồi nhỏ mẫu hậu luôn thích vuốt nó rồi cười, có phải điều này chứng tỏ Diệu Diệu của chúng ta là tiểu phúc tinh ông trời đưa đến bên ta không? Ta không nhịn được nữa, nhào vào lòng bà điên cuồng dụi. Giang Thanh La bị ta chọc cười không ngừng, sao lại thích làm nũng thế này? Không lâu sau, ngoại công xách sữa dê về. Giang Thanh La đút từng chút cho ta uống ừng ực vui vẻ. Uống xong bà còn lấy khăn lau miệng cho ta hạnh phúc đến mức sắp rơi nước mắt. Bỗng nhiên lại nhớ đến những năm tháng ấy, mẫu hậu đi rồi, ta bị đưa sang dưới danh nghĩa Tiêu Quý phi, nàng ta chưa từng quan tâm sống chết của ta.
Khi ta sốt cao không hạ, nàng ta không cho mời thái y, đợi phụ hoàng tới, nàng ta mới giả vờ ôm ta, dùng bàn tay lạnh ngắt lau người hạ sốt cho ta. Ta khóc lóc tố cáo, phụ hoàng lại sa sầm mặt, quý phi xem con như con ruột, con còn không dung được nàng ấy sao? Mẫu hậu của con đã chết rồi, sau này Tiêu quý phi chính là mẫu thân duy nhất của con, nếu còn không hiểu chuyện, con đừng làm nữ nhi của trẫm nữa. Lúc ấy ta khóc đến gần như không thở nổi, nhưng chẳng ai thương ta. Nghĩ đến đây, nước mắt ta lại rơi. Giang Thanh La lập tức hoảng hốt, sao lại khóc rồi? Bà dùng ngón tay nhẹ nhàng lau nước mắt cho ta, có phải nhớ nương rồi không? Ta liều mạng chui vào lòng bà. Đúng vậy, ta nhớ nương, ta đã nhớ suốt cả một đời. Ngay sau đó, bà bỗng cúi đầu nhẹ nhàng dỗ ta, không sao, mẫu thân ở đây. Cả người ta run lên, bà vẫn chưa biết người bà đang dỗ vốn chính là nữ nhi của bà. Giang Thanh La nghĩ ngợi rồi bỗng cười nói, đặt tên cho ngươi nhé, gọi là Diệu Diệu được không? Ta lập tức ngẩng đầu, kích động đến mức meo meo không ngừng. Giang Thanh La cười cong cả mắt, cúi đầu hôn nhẹ lên đầu ta, Diệu Diệu ngoan, sau này mẫu thân bảo vệ con. Đúng lúc này, bên ngoài bỗng truyền đến tiếng thông báo, nhị hoàng tử điện hạ đến. Tạ Trì An mang lễ vật đến tạ lỗi, chân bảo chất đầy cả sân, ngay cả Dạ Minh Châu Nam Hải cũng được đưa tới, nhưng Giang Thanh La thậm chí không bước ra khỏi cửa. Bà ngồi bên giường trải lông cho ta, ta cắn chặt góc áo bà, không cho bà đi. Giang Thanh La bất đắc dĩ bật cười, Diệu Diệu, sao con cứ như có thù với hắn vậy? Ta điên cuồng gật đầu, có thù, huyết hải thâm thù. Giang Thanh La bị ta chọc cười, được, không gặp hắn, ta ở lại ngủ với Diệu Diệu. Lúc này ta mới thở phào, nhưng không ngờ Tạ Trì An lại quỳ ngoài sân, một lần quỳ này là trọn 3 ngày. Tuyết phủ đầy người, hắn vẫn cứng rắn không nhúc nhích. Người trong kinh đều nói, nhị hoàng tử si tình đến cực điểm. Ngay cả hạ nhân phủ tướng quân cũng bắt đầu khuyên Giang Thanh La mềm lòng, chỉ có ta sốt ruột đến xoay vòng vòng, vì ta biết Tạ Trì An giỏi nhất là giả vờ thâm tình. Kiếp trước hắn cũng từng nắm tay mẫu hậu như vậy, nói đời này chỉ có một mình bà, nhưng quay đầu hắn lại có thể đem bà chôn vào mộ thái giám. Sáng ngày thứ 3, ta bị một tiếng khóc chói tai đánh thức. Tỷ tỷ. Tiêu Đường đỏ mắt xông vào sân, sao tỷ có thể nhẫn tâm như vậy? Trì An ca đã biết sai rồi. Đêm qua huynh ấy quỳ trong tuyết cả một đêm, chân cũng đông tím cả rồi, tỷ vẫn không chịu tha thứ cho huynh ấy sao? Nàng ta khóc như hoa lê dính mưa, cứ như người chịu uất ức là nàng ta vậy. Giang Thanh La khẽ nhíu mày. Tiêu Đường bỗng nghẹn ngào nói, nếu tỷ tỷ thật sự để ý đến ta, vậy ta đi chết là được chứ gì? Nói xong, nàng ta đột ngột lao đầu về phía cây cột, trong sân lập tức loạn thành một đoàn. Rốt cuộc Giang Thanh La vẫn mềm lòng theo bản năng kéo nàng ta lại. Mà lúc này Tạ Trì An ngoài tuyết cuối cùng cũng chống đỡ không nổi, sắc mặt hắn trắng bệch, giọng khàn khàn, Thanh La, có phải nàng tha thứ cho ta rồi không? Giang Thanh La không nói, nhưng ta nhìn ra được bà đã dao động. Ta sốt ruột không chịu nổi, không được, tuyệt đối không thể dẫm lên vết xe đổ. Vậy nên nhân lúc mọi người hỗn loạn, ta lén chuồn ra từ cửa sau. Kiếp này ta nhất định phải thay mẫu hậu đổi một người khác. Ta đi tìm tứ hoàng tử Tạ Tĩnh. Kiếp trước tất cả mọi người đều chê ta xui xẻo, chỉ có tứ hoàng thúc ngày nào cũng vào cung đều như sấm đánh không động, rồi lén đưa ta xuất cung. Người sẽ mua kẹo hình người cho ta, sẽ cùng ta thả hoa đăng, sẽ nhẹ nhàng vỗ lưng ta khi ta nhớ mẫu hậu. Người từng nói, mẫu hậu của con năm xưa ấy à, cưỡi ngựa còn giỏi hơn nam tử, năm 15 tuổi, một mũi tên có thể bắn rơi 3 con nhạn. Khi người nói những lời này, trong mắt luôn giấu ánh sáng. Sau này ta mới hiểu đó là yêu thích. Đáng tiếc khi ấy mẫu hậu đã thành hoàng tẩu của người, vậy nên người chỉ có thể đứng nhìn từ xa. Mãi đến sau này, Tiêu quý phi phát hiện người thường đến thăm ta, liền chạy đi nói với phụ hoàng. Phụ hoàng nổi trận lôi đình, hạ chỉ không cho tứ hoàng thúc gặp ta nữa. Sau đó nữa ta sốt cao chết trong lãnh cung, cũng chẳng ai biết. Nghĩ đến đây, ta càng kiên định, kiếp này mẫu hậu tuyệt đối không thể gả sai người nữa. Nhưng vấn đề là ta lạc đường rồi, kinh thành quá lớn, ta chỉ là một con mèo nhỏ, căn bản không phân biệt được phương hướng. Tuyết càng dày càng lớn, ta đói đến hoa mắt, cuối cùng trực tiếp ngã gục trước một chiếc xe ngựa. Sa Phu giật mình, điện hạ, có một con mèo. Rèm xe được vén lên, ta cố sức ngẩng đầu đối diện một đôi mắt trong trẻo mang ý cười. Tạ Tĩnh, người còn trẻ hơn trong ký ức, mày mắt sáng sủa, tựa tuyết đầu mùa nơi núi xa. Người bế ta lên, đây chẳng phải con mèo lạ của phủ tướng quân mấy hôm trước sao? Người gõ nhẹ lên đầu ta, ngươi có biết chủ nhân của ngươi sắp phát điên rồi không? Giang Thanh La vừa tỉnh dậy phát hiện ngươi mất, đã tìm mèo khắp kinh thành, đến chuyện hôn sự cũng chẳng buồn để ý. Nói đến đây, người bỗng bật cười, miệng còn lẩm bẩm con gái của ta mất rồi, con gái của ta đi đâu rồi? Nàng ấy náo loạn đến mức khiến lão tướng quân dẫn theo một đám người đông nghịt đi tìm ngoại tôn nữ khắp kinh thành. Ta sững lại, tim chua xót vô cùng. Tạ Tĩnh ôm ta vào xe ngựa, lại phủi tuyết trên người ta. Trong xe thoang thoảng hương ấm, mà trong góc lại đặt một bức họa, người trong tranh mặc áo đỏ, cưỡi ngựa ngoái đầu, là mẫu hậu thời trẻ. Ta lập tức trợn tròn mắt, giơ móng chỉ về phía bức họa. Tai Tạ Tĩnh đỏ bừng, chậc, bị ngươi phát hiện bí mật rồi. Người cố ý hạ giọng, phải làm sao đây? Hay là giết mèo diệt khẩu nhé? Nói xong, người lại nhịn cười, đưa cho ta một miếng bánh hoa quế. Ta lập tức cúi đầu ăn ngấu nghiến. Khi trở lại phủ tướng quân, Giang Thanh La gần như lao ra. Diệu Diệu, bà ôm ta vào lòng, kiểm tra kỹ càng, xác nhận ta không bị thương, vành mắt bà đỏ lên. Con chạy đi đâu vậy? Làm ta sợ chết mất. Tạ Tĩnh đứng bên cạnh khẽ ho một tiếng, chỉ là tình cờ gặp được thôi.
Giang Thanh La vội nói lời cảm tạ, đa tạ ngài đã chăm sóc Diệu Diệu nhà ta. Tạ Tĩnh gãi đầu, lại có chút ngại ngùng, đâu có lâu gì, chỉ vừa khéo gặp thôi. Một lát sau, người bỗng thấp giọng hỏi, nàng và Nhị ca vẫn chưa hòa giải sao? Ta lập tức cảnh giác điên cuồng meo meo với Giang Thanh La, vừa kêu vừa liều mạng nhìn Tạ Tĩnh, gả cho người đi, Tạ Tĩnh tốt hơn Tạ Chỉ An 1 vạn lần. Giang Thanh La nghiêng đầu nhìn ta, ánh mắt lại dần dần yên tĩnh. Một lúc lâu sau, bà bỗng nói, Tạ Tĩnh, nếu ta muốn gả cho ngươi, ngươi có bằng lòng cưới ta không? Không khí lập tức yên tĩnh, cả người Tạ Tĩnh cứng đờ. Cái gì? Người thậm chí nghi ngờ mình nghe nhầm. Tai Giang Thanh La hơi đỏ, nhưng bà vẫn nghiêm túc lặp lại lần nữa, ta nói, nếu ta muốn gả cho ngươi, ngươi có bằng lòng cưới ta không? Hơi thở Tạ Tĩnh rối loạn. Người đã thích Giang Thanh La nhiều năm như vậy, lâu đến mức chính người cũng không dám vọng tưởng. Nay người trong lòng lại đích thân hỏi người có bằng lòng cưới nàng không? Người hé miệng đang định trả lời, bỗng nhiên một giọng nói giận dữ vang lên sau lưng. Giang Thanh La không biết Tạ Chỉ An đã xông ra từ lúc nào, sắc mặt hắn u ám đáng sợ, đáy mắt đầy tơ máu đỏ ngầu, hiển nhiên những lời vừa rồi hắn đều nghe thấy hết. Hắn nhìn chằm chằm vào ta trong lòng Giang Thanh La, như cuối cùng đã tìm được kẻ đầu sỏ. Có phải vì con súc sinh này không? Từ khi nó xuất hiện, nàng cứ như biến thành người khác. Nàng vì nó mà hủy hôn, bây giờ lại còn muốn gả cho người khác. Giang Thanh La, rốt cuộc nàng còn muốn náo loạn đến khi nào? Tuyết trong sân vẫn chưa tan, gió thổi qua, chuông đồng dưới mái hiên khẽ lay động. Lời Tạ Chỉ An vừa dứt, trong sân nhất thời yên lặng đến đáng sợ. Ta nằm trong lòng mẫu hậu, nhe răng với hắn. Tạ Tĩnh chắn phía trước, Nhị ca, huynh dọa nó rồi. Tạ Chỉ An cười lạnh, chẳng qua chỉ là một con súc sinh cũng đáng để đệ bảo vệ. Tạ Tĩnh. Giang Thanh La lấy từ trong tay áo ra một phong hôn thư đỏ thắm, viền vàng lụa đỏ vô cùng rực rỡ. Sắc mặt Tạ Chỉ An thả lỏng, thậm chí còn lộ ra vài phần ý cười. Thanh La, ta biết ngay, nàng chỉ đang giận dỗi ta, mấy ngày nay là ta không đúng. Hôn thư đã chuẩn bị xong, tứ đệ cũng nghe thấy rồi. Hắn vừa nói vừa định vươn tay, lại thấy Giang Thanh La đi vòng qua hắn, đưa hôn thư cho Tạ Tĩnh. Tạ Tĩnh sững sờ, cho ta. Giang Thanh La gật đầu, đương nhiên là cho ngươi. Nụ cười trên mặt Tạ Chỉ An từng chút cứng lại, hắn bỗng có dự cảm không lành, có ý gì? Giang Thanh La bình tĩnh nói, ngươi tự xem đi. Tạ Chỉ An giật lấy hôn thư, mở ra, khi nhìn thấy tên trên đó, sắc mặt hắn đột ngột trắng bệch. Hai chữ Tạ Tĩnh rõ ràng đập vào mắt, hắn lảo đảo lùi nửa bước, suýt nữa đứng không vững. Chuyện này từ lúc nào? Giang Thanh La nhẹ nhàng vuốt lông ta, hôm qua ta đã thỉnh chỉ ban hôn. Đáy mắt Tạ Chỉ An đầy vẻ không thể tin nổi, không thể nào, phụ hoàng sao có thể đồng ý? Giang Thanh La ngẩng đầu khẽ cười, ngươi quên rồi sao? Năm xưa Giang gia có công hộ giá, bệ hạ từng ban cho ta một đạo thánh chỉ, đời này nếu có người trong lòng, ta có thể thỉnh chỉ ban hôn. Ta nhớ mẫu hậu từng nói, năm xưa phụ hoàng vẫn còn là hoàng tử, bất chấp mọi người phản đối, cố chấp muốn cưới bà. Vốn thân là ứng viên cho vị trí chữ quân, hắn không nên liên hôn với một nhà võ tướng công cao át chủ như Giang gia. Hắn nói hắn không sợ tiên đế nghi kỵ mình, chỉ sợ mẫu hậu không muốn gả cho hắn. Mẫu hậu vì vậy mới dùng đạo thánh chỉ ấy cầu được hôn sự này. Nay mẫu hậu cầm cùng một đạo thánh chỉ chọn người khác. Mắt Tạ Chỉ An đỏ lên, nàng từng nói, đạo thánh chỉ ấy là để dành cho ta. Giang Thanh La cụp mắt, đúng vậy, từng là như thế. Tạ Chỉ An siết chặt hôn thư, khớp ngón tay trắng bệch, ta không đồng ý, tuyệt đối không đồng ý. Hắn đột ngột nhìn về phía Tạ Tĩnh, đáy mắt đầy lệ khí, có phải là đệ không? Có phải đệ nhân lúc ta không ở đây mà dụ dỗ nàng không? Nói rồi, hắn định xông tới. Giang Thanh La ngăn hắn lại, lại lấy ra một đạo thánh chỉ vàng sáng từ trong tay áo, còn cái này nữa. Tạ Chỉ An sững người mở ra, ngay sau đó sắc mặt hắn càng khó coi hơn. Trên đó rõ ràng viết, ban hôn nhị hoàng tử Tạ Chỉ An cùng đích nữ Tiêu thị Tiêu Đường, chọn ngày lành thành hôn. Tạ Chỉ An hoàn toàn cứng đờ. Giang Thanh La nhàn nhạt nói, ta nghĩ dù sao cũng không nên làm lỡ hai người, nên tiện tay cầu giúp ngươi một đạo. Ngươi thích nàng ta thích ngươi, không phải vừa hay sao? Gió tuyết đầy trời, Tạ Chỉ An đứng nguyên tại chỗ, chỉ cảm thấy có thứ gì trong lồng ngực ầm ầm sụp xuống. Được rồi, ngươi đi đi, ta còn có việc phải bàn với phu quân tương lai của ta. Tạ Chỉ An không chịu đi, đứng trong sân như mất hồn. Tạ Tĩnh thì vui đến sắp phát điên, ôm hôn thư xem đi xem lại, chỉ hận không thể mang lên thờ. Thanh La, nàng thật sự muốn gả cho ta. Giang Thanh La bật cười, thánh chỉ cũng đã hạ rồi, còn có thể giả sao? Tai Tạ Tĩnh lập tức đỏ bừng. Tạ Chỉ An cuối cùng không nhịn nổi, Tạ Tĩnh, đây là chuyện giữa ta và Thanh La, đệ xen vào làm gì? Tạ Tĩnh nhướng mày, rốt cuộc là nhị ca hồ đồ rồi, hay chuẩn bị kháng chỉ bất tuân? Bây giờ ta là phu quân tương lai của nàng ấy, huynh là cái gì? Một câu suýt nữa chọc Tạ Chỉ An tức đến hộc máu. Nhị điện hạ, giọng Giang Thanh La xa cách, xin tự trọng. Tạ Chỉ An như bị sét đánh, giọng hắn run lên, Thanh La, nàng gọi ta là gì? Bây giờ nàng thật sự muốn xa lạ với ta đến thế sao? Giang Thanh La không trả lời, bảo Tạ Tĩnh mời hắn rời đi, còn mình ôm ta vào phòng. Cửa phòng chậm rãi khép lại, ngăn hắn ở bên ngoài, cũng hoàn toàn ngăn cách kiếp trước kiếp này của bọn họ. Trước khi đi, Tạ Tĩnh ngoái đầu, Thanh La, ngày mai ta lại đến thăm nàng nhất định đừng hối hận đấy. Rồi người lại nói với ta, đương nhiên ta cũng sẽ không quên Diệu Diệu, sẽ mang thịt khô ngon nhất cho Diệu Diệu. Đêm đó, Tiêu Đường với đôi mắt sưng đỏ tìm đến cửa, nàng ta đứng dưới hành lang,
khí thế hùng hổ. Giang Thanh La, rốt cuộc tỷ có ý gì? Sau này không định để ý đến ta nữa sao? Ta muốn nhào lên mặt nàng ta, cào nát mặt nàng ta, nhưng bị mẫu hậu ấn chặt lại. Giang Thanh La ngẩng đầu nhìn mặt trăng. Tiêu Đường, muội còn nhớ hồi nhỏ không? Tiêu Đường ngẩn ra, đương nhiên nhớ, năm ấy chúng ta cùng ra khỏi thành, gặp sơn tặc là ta đỡ một đao thay tỷ. Đúng, nếu không có muội, khi ấy có lẽ ta đã chết rồi. Vì vậy ta hứa với muội, sau này chúng ta sẽ làm bạn tốt cả đời, ta sẽ bảo vệ muội cả đời. Cảm nhận được tâm trạng mẫu hậu trầm xuống, ta dụi dụi vào ngực bà khẽ lắc đầu, ra hiệu rằng bà không sao. Thật ra kiếp trước ta từng nghe loáng thoáng, nghe nói Tiêu quý phi là thứ nữ trong nhà, không được coi trọng, hoàn toàn nhờ mẫu hậu chống lưng, tiếp tế cho nàng ta mới có thể đứng vững ở Tiêu gia. Nước mắt Tiêu Đường rơi xuống, vậy tỷ vẫn chưa quên, vậy tại sao còn làm ra bộ dạng muốn đoạn tuyệt với ta như thế? Giang Thanh La cười cười, chính vì chưa quên nên mới như vậy. Mưa rơi trên hải đường, giọng mẫu hậu nhẹ đến thế, trước kia ta xem muội là bằng hữu tốt nhất, ta đã trao đi quá nhiều chân tâm, nhiều đến mức bây giờ ngay cả hận cũng không hận nổi. Nếu đã vậy thì ta thành toàn cho muội, muội thích Tạ Chỉ An, nay cũng coi như được như ý nguyện. Chúng ta không ai nợ ai nữa, đi đi, không cần giải thích với ta nữa. Từ nay về sau, cầu về cầu, đường về đường, ta và muội không còn liên quan. Tiêu Đường đứng sững tại chỗ, bỗng nước mắt giàn giụa rồi rời đi. Sau khi Tiêu Đường rời đi, ta nghiêng đầu nhìn mẫu hậu, cứ cảm thấy có gì đó không đúng. Giang Thanh La nâng mặt ta lên, dùng má mình áp vào khuôn mặt lông xù của ta. Diệu Diệu, có phải có rất nhiều chuyện muốn hỏi không? Ta gật đầu. Ngay sau đó mắt bà đỏ lên, ôm chặt ta. Diệu Diệu, là mẫu hậu không tốt, kiếp trước đã để con ở lại đó một mình. Đầu ta lập tức trống rỗng, mẫu hậu cũng trọng sinh rồi. Ta ngao một tiếng rồi khóc òa lên. Xin lỗi Diệu Diệu, con nhất định là vì mẫu hậu nên mới biến thành mèo nhỏ đúng không? Đừng xin lỗi mẫu hậu, có thể nhìn thấy mẫu hậu lần nữa, đừng nói là biến thành mèo nhỏ, dù có biến thành ruồi nhỏ, Diệu Diệu cũng bằng lòng. Ngày đại hôn, trời còn chưa sáng, phủ tướng quân đã đèn đuốc sáng trưng, lụa đỏ treo từ cổng chính kéo dài đến cuối con phố, cả kinh thành đều bàn tán. Có người nói đại tiểu thư Giang gia cuối cùng đã buông bỏ nhị hoàng tử, có người nói tứ hoàng tử cuối cùng cũng chờ được mây tan thấy trăng sáng. Trong phủ tướng quân, ta đang nằm trong lòng mẫu hậu, thoải mái đến mức mơ màng buồn ngủ. Hôm nay Giang Thanh La cực kỳ đẹp, mũ phượng áo cưới, y phục đỏ như lửa, tựa vầng thái dương rực rỡ nhất. Tạ Tĩnh đã chờ ở chính đường, niềm vui trong mắt người không sao giấu được. Ta nghĩ nếu người mẫu hậu gả là người, bà nhất định sẽ rất hạnh phúc. Diệu Diệu, Giang Thanh La nhẹ nhàng chạm vào chóp mũi ta, ngẩn người gì thế? Ta meo một tiếng, dụi vào lòng bà, đang vui thay mẫu hậu đó. Đúng lúc này, bên ngoài bỗng truyền đến tiếng kinh hô, ngay sau đó, cửa lớn bị người ta đá mạnh mở ra, tất cả khách khứa trong hỉ đường đồng loạt biến sắc. Sắc mặt Tạ Chỉ An trắng bệch đến dọa người, đáy mắt đầy tơ máu, các người không được bái đường. Cả hỉ đường lập tức chết lặng, sắc mặt Tạ Tĩnh trầm xuống, nhị ca, nhưng Tạ Chỉ An căn bản không để ý đến người, ánh mắt hắn dán chặt trên người Giang Thanh La. Thanh La, theo ta đi. Giang Thanh La bình tĩnh nhìn hắn, điện hạ, đừng phát điên nữa. Tạ Chỉ An nắm lấy cổ tay Giang Thanh La, hạ giọng nói nhỏ, nàng là thê tử của ta, là hoàng hậu của ta, sao nàng có thể gả cho hắn? Hơi thở ta khựng lại, hắn nhớ ra rồi, những chuyện kiếp trước cuối cùng cũng bắt đầu phản phệ hắn. Tạ Tĩnh gạt tay Tạ Chỉ An ra, che trước mặt Giang Thanh La, nhị ca, hôm nay là đại hôn của ta, xin quay về. Tạ Chỉ An cười lạnh, cút ra. Thanh La, ta biết là nàng, ta biết nàng đã trở về. Vành mắt hắn đỏ ngầu, giọng khàn đặc, có phải không? Nếu không nàng sẽ không đối xử với ta như vậy, nếu không nàng sẽ không bỏ ta. Thanh La. Hắn vươn tay muốn chạm vào bà, không ngờ trước mắt bỗng lóe lên ánh lạnh. Bảo kiếm rút khỏi vỏ, Giang Thanh La cầm thượng phương bảo kiếm, mũi kiếm chỉ thẳng vào cổ họng Tạ Chỉ An. Đó là kiếm bệ hạ đích thân ban, tiền trảm hậu tấu, thấy kiếm như thấy vua. Tạ Chỉ An cứng đờ người, sắc mặt trắng bệch, hắn khó tin nhìn bà, nàng vì gả cho hắn mà rút kiếm với ta. Giang Thanh La bình thản lùi lại, vành mắt Tạ Chỉ An từng chút đỏ lên, giọng phát run, Thanh La, nàng thật sự hận ta đến vậy sao? Bà cười, Tạ Chỉ An, ta không hận ngươi, vì ngươi căn bản không đáng. Một câu như dao đâm vào tim Tạ Chỉ An, hắn lảo đảo lùi lại, sắc mặt lập tức trắng bệch. Giang Thanh La lại không nhìn hắn nữa, chỉ xoay người đặt tay vào lòng bàn tay Tạ Tĩnh, giờ lành đến rồi, tiếp tục đi. Ngày hôm ấy, tất cả khách khứa tận mắt nhìn thấy nhị hoàng tử vốn cao quý kiêu ngạo, đứng giữa hỉ đường trơ mắt nhìn người trong lòng gả cho người khác. Sau hôn lễ, kinh thành đổ một trận tuyết rất lớn, chuyện Tạ Chỉ An đại náo hôn yến nhanh chóng truyền vào cung. Tiên đế nổi giận, trong ngự thư phòng, người đập vỡ 3 chén trà, đồ khốn, vì một nữ nhân mà phát điên trước mặt bá quan quyền quý, mặt mũi của trẫm bị hắn ném sạch rồi. Đêm đó, một đạo thánh chỉ đưa vào phủ nhị hoàng tử, cấm túc nửa năm, không có chiếu không được ra ngoài. Nghe nói ngày tuyên chỉ, Tạ Chỉ An quỳ trong tuyết rất lâu không nói gì, cuối cùng chỉ nhận lấy thánh chỉ, nhàn nhạt nói, nhi thần lĩnh chỉ, không biện giải, không cầu xin, cứ như tim đã chết rồi. Đêm tân hôn, Giang Thanh La hỏi Tạ Tĩnh, chuyện xảy ra ban ngày, chàng chẳng kinh ngạc chút nào, chàng đã biết từ trước rồi đúng không? Bàn tay Tạ Tĩnh phủ lên mu bàn tay bà, xin lỗi, ta giấu nàng không nói cho nàng biết. Vốn dĩ ta nghĩ đời này dù xảy ra chuyện gì, ta cũng sẽ không để nàng gả cho hắn nữa, không ngờ nàng cũng trọng sinh.
Năm ngón tay Giang Thanh La chủ động đan vào tay Tạ Tĩnh. Xin lỗi, kiếp trước là ta phụ chàng quá nhiều. Tạ Tĩnh hôn nhẹ lên môi bà như chuồn chuồn lướt nước. Đừng nói những chuyện đó nữa, bây giờ ta chỉ muốn đối xử thật tốt với nàng. Ta nghiêng đầu trợn to mắt nhìn họ. Meo, đây là đang làm gì vậy? Cuối cùng họ phát hiện ra ta, sau đó ta bị ném ra ngoài. Diệu Diệu ngoan, chuyện tiếp theo mèo con không được xem. Dựa vào đâu chứ? Tạ Tĩnh với tư cách phụ vương mới của ta, người đối xử với mẫu hậu thật sự rất tốt. À không đúng, bây giờ phải gọi là mẫu phi. Mẫu phi chỉ thuận miệng nói một câu. Mấy hôm trước nhìn thấy trên phố có người bán hạt xẻ rang đường, ngày hôm sau người liền mua về hẳn 3 sọt hạt xẻ chất đầy trong sân, còn dựng một cái lò tự mình rang. Ta nhìn đến trợn mắt há miệng, suýt lăn khỏi bàn. Giang Thanh La đỡ chán. Tạ Tĩnh, chàng điên rồi sao? Tạ Tĩnh nói rất có lý, không phải nàng thích sao? Ta sợ sau này không mua được, hơn nữa đồ ngoài kia không sạch, vẫn là ta tự làm thì yên tâm hơn. Buổi chiều, mẫu phi tựa trên giường mềm đọc sách, ta nằm trên đùi bà phơi nắng. Tạ Tĩnh ngồi xổm dưới đất làm ổ mèo cho ta, mùn gỗ dính đầy người, trên mặt còn quệt một vệt nhọ. Ta ghét bỏ nhìn người, mèo. Tạ Tĩnh lập tức không phục, ý gì? Con ghét bỏ ta? Ta kiêu ngạo quay đầu tiếp tục liếm lông. Tạ Tĩnh tức đến bật cười, vươn tay chọc đầu ta, mèo vô ơn. Mẫu phi cuối cùng không nhịn được cười thành tiếng, cả sân đều ấm áp. Nhưng trong những ngày bình yên tốt đẹp như vậy, một tin tức khiến tất cả chúng ta không ngờ tới truyền đến, Tiêu Đường chết rồi. Ta ngẩn ra, người nữ nhân dã tâm sâu nặng ấy cứ thế chết rồi sao? Nghe nói trước lúc lâm chung, nàng ta chỉ làm một việc, chính là viết thư sai người đưa đến phủ tướng quân. Ta lập tức nhảy lên bàn muốn nhìn trộm, kết quả bị bà ấn đầu lại. Giang Thanh La bật cười, Diệu Diệu, ngoan một chút. Bà mở thư, chậm rãi đọc, trong phòng rất yên tĩnh đến mức chỉ nghe thấy tiếng giấy lật. Rất lâu sau, bà khịt mũi, cất lá thư lại vào phong bì, khóa trong hộp, không nói một lời. Ta sốt ruột không thôi, móng vuốt cứ cào mãi, meo, cho con xem với. Nhưng Giang Thanh La chỉ ôm ta lên, được rồi, không xem nữa, đều qua rồi. Ta nhớ lại, kiếp trước sau khi mẫu hậu qua đời, có một ngày ta nhìn thấy Tiêu Đường ngồi trong Phượng Nghi cung, mặc triều phục hoàng hậu vô cùng lộng lẫy cao quý, nhưng nàng ta nhìn gương đồng, mân mê túi thơm mẫu hậu từng tự tay thêu cho nàng ta. Giang Thanh La, dựa vào đâu mà ngươi chết sớm như vậy? Ngươi nợ ta còn chưa trả xong, ngươi còn chưa nhìn thấy ta ngồi lên ngôi vị hoàng hậu, dựa vào đâu mà chết như thế? Ta bỗng hiểu ra, nàng ta ghen tị với mẫu hậu, nhưng cũng từng thật lòng đối tốt với mẫu hậu, đồng thời nàng ta cũng thật lòng xem mẫu hậu là bằng hữu, chỉ là sau này ghen tị và dục vọng đã hủy hoại tất cả. Những năm ấy, ta cảm thấy mình là con mèo được cưng chiều nhất thế gian. Tạ Tĩnh làm cho ta đầy sân đồ chơi, sẽ tự tay nướng cá cho ta, sẽ ôm ta ngồi dưới gốc cây khi Giang Thanh La ngủ trưa để kể chuyện cho ta nghe. Ta bỗng vô cớ thấy buồn ngủ, mí mắt càng lúc càng nặng, như có thứ gì đó đang từng chút rời khỏi thân thể ta. Người đầu tiên phát hiện không ổn là Tạ Tĩnh. Buổi chiều hôm ấy, người như thường lệ bưng canh cá vừa hấp xong đến tìm ta. Nắng trong sân rất đẹp, nhưng ta không giống mọi khi nhào tới mà lười biếng cuộn mình trên đệm mềm, ngay cả đuôi cũng không nhúc nhích. Diệu Diệu, Tạ Tĩnh ngồi xổm xuống, vươn tay chạm vào chân ta. Ta cố sức mở mắt, meo với người một tiếng, âm thanh yếu đến gần như không nghe thấy. Ý cười trên mặt Tạ Tĩnh dần biến mất. Thanh La, người quay đầu gọi, giọng hơi trầm, nàng qua đây xem thử. Giang Thanh La đang thêu áo nhỏ dưới hành lang, nghe thấy động tĩnh liền lập tức buông kim chỉ, bước nhanh tới. Sao vậy? Tạ Tĩnh bế ta lên, mày nhíu chặt, hôm nay con bé không ổn lắm. Giang Thanh La nhận lấy ta, cúi đầu nhìn, sắc mặt lập tức thay đổi. Ta gầy đi, chỉ trong mấy ngày ngắn ngủi lại gầy đến mức có thể sờ thấy xương, bộ lông vốn mềm mượt sáng bóng cũng mất đi thần thái. Ngón tay bà khẽ run, Diệu Diệu, ta cố sức dụi vào lòng bàn tay bà, muốn an ủi bà, nhưng ngay cả sức ngẩng đầu cũng sắp không còn. Ngày hôm ấy, cả vương phủ rối loạn. Một lão thú y tóc bạc thở dài, vương gia, tuổi thọ của mèo có hạn, nó đã sống rất thọ rồi. E rằng những lời phía sau ông ta không dám nói, nhưng tất cả mọi người đều hiểu. Sắc mặt Giang Thanh La lập tức trắng bệch, không đâu, nó mới ở bên ta ngắn ngủi như vậy, sao có thể? Lão thú y cúi đầu không dám nói gì. Đêm đó ta nằm trong lòng Giang Thanh La, nghe bà gọi ta hết lần này đến lần khác, Diệu Diệu, Diệu Diệu, giọng bà càng lúc càng khàn, giống như khi xưa ta sốt cao, bà canh bên giường ta vậy. Tạ Tĩnh đứng bên cạnh ôm vai bà, sẽ ổn thôi, nhất định sẽ ổn thôi. Giang Thanh La ôm ta, càng ôm càng chặt, như sợ chỉ cần buông tay ta sẽ biến mất. Thật ra ta đã biết rồi, ta sắp đi. Thân thể này dẫu sao cũng chỉ là một con mèo, có thể sống lại một lần đã là ân huệ lớn nhất ông trời ban cho ta. Chỉ là ta không nỡ rời xa mẫu hậu, không nỡ rời xa Tạ Tĩnh, không nỡ rời xa ngôi nhà này. Đêm khuya, Giang Thanh La gục bên giường ngủ thiếp đi. Ta cố sức mở mắt, lặng lẽ nhìn bà. Giờ đây mẫu hậu cuối cùng cũng tự do rồi, không còn nỗi sầu triền miên quanh năm, không còn những tranh đấu ngấm ngầm trong thâm cung, không còn tâm huyết bị vắt kiệt. Thật tốt. Ta chậm rãi nhắm mắt, trong lòng bỗng không còn buồn đến thế, ý thức bắt đầu mơ hồ, âm thanh bên tai càng lúc càng xa. Ta nghe thấy rất nhiều người nói chuyện, Diệu Diệu, con đừng dọa ta, tỉnh lại đi, ở bên ta thêm chút nữa được không? Có người nói, Vương phi ngất rồi, mau mau đỡ Vương phi. Sau đó, thế giới hoàn toàn chìm vào bóng tối. Không biết đã qua bao lâu, trong bóng tối ta nghe thấy một giọng nói bỗng vang lên, chúc mừng Vương phi, chúc mừng Vương phi, bẩm tứ điện hạ, Vương phi đã mang thai 1 tháng.
Xung quanh yên tĩnh, ngay sau đó là giọng Giang Thanh La khó tin, ngươi nói gì? Bà che mặt khóc không thành tiếng, là con bé, nhất định là con bé, nhất định là Diệu Diệu trở về rồi. Khi tỉnh lại lần nữa, bên tai rất ồn, có người khóc, có người cười, có người liên tục nói, sinh rồi, Vương phi sinh rồi, là một tiểu quận chúa. Ta cố sức mở mắt, ánh sáng đâm vào mắt đến đau. Giây tiếp theo, ta ngẩn người, bởi vì ta nhìn thấy tay mình trắng trắng, mềm mềm, nhỏ xíu. Một bàn tay, không phải móng mèo, là tay người. Ta ngây ra, sau đó oa một tiếng khóc kinh thiên động địa vang khắp cả căn phòng. Cửa phòng bị đẩy mạnh ra, Tạ Tĩnh gần như lao vào, Thanh La, Thanh La. Trên giường, Giang Thanh La yếu đến lợi hại, nhưng bà căn bản không để ý đến mình, chỉ nhìn chằm chằm ta trong tã lót, nước mắt từng giọt rơi xuống. Diệu Diệu, bà run rẩy vươn tay nhẹ nhàng chạm vào mặt ta, là con sao? Ta khóc càng dữ hơn, liều mạng vươn tay về phía bà, là con là Diệu Diệu, con đã trở về. Ánh mặt trời xuyên qua song cửa chiếu vào, rơi trên người chúng ta, ấm áp vô cùng. Cuối cùng, ta đã thật sự về nhà rồi. Tin tức quận chúa ra đời truyền khắp kinh thành. Tạ Trì An bị cấm túc đã lâu bóp vỡ chén trà, tay hắn run rẩy đầy máu cũng không hay biết. Trong đầu hắn không ngừng nhớ lại khi Diệu Diệu ra đời ở kiếp trước. Giang Thanh La ôm tã lót, mỉm cười nhìn hắn, Trì An, chàng xem con bé có giống chàng không? Khi ấy hắn chê đứa trẻ quá nhỏ, bế một chút rồi đặt xuống, trong lòng chỉ có Tiêu Đường và ngôi chữ quân, mà bây giờ những hình ảnh ấy lại như từng nhát khoét vào tim hắn. Đêm đó, Tạ Trì An trái lệnh cấm ra khỏi phủ, xe ngựa dừng trước cửa Tĩnh Vương phủ. Hắn chọn hơn 10 xe đồ, vải vóc, châu báu, khóa trường mệnh, chống lắc, còn có quần áo nhỏ hắn tự tay chọn, giống như một người phụ thân bình thường muốn tặng quà cho nữ nhi của mình, nhưng hắn thậm chí không vào được cửa. Tạ Tĩnh đứng trước cổng chặn đường hắn, "Hoàng huynh." Tạ Trì An siết chặt chiếc hộp, giọng khô khốc, "Ta đến thăm Diệu Diệu, cho ta vào." "Hoàng huynh, có phải huynh nhầm rồi không?" Tạ Trì An ngẩn ra. Tạ Tĩnh chậm rãi mở miệng, "Bên trong là vương phi của ta và nữ nhi của ta, có liên quan gì đến huynh?" Sắc mặt Tạ Trì An đột ngột trắng bệch, "Đó là nữ nhi của ta, con bé là Diệu Diệu, con bé là hài tử của ta và Thanh La, ta muốn gặp con bé." Tạ Tĩnh cười khẩy, "Trước kia là vậy, bây giờ thì không. Nay, con bé là nữ nhi của ta, con bé sẽ gọi ta là phụ vương, sau này cũng chỉ gọi một mình ta là phụ vương." Câu này đâm thẳng vào tim Tạ Trì An, bởi vì kiếp trước, thứ hắn không để tâm nhất chính là Diệu Diệu, nhưng bây giờ, thứ hắn mất đầu tiên lại cố tình cũng là Diệu Diệu. Thân hình Tạ Trì An lảo đảo, màu máu cuối cùng nơi đáy mắt cũng rút sạch, "Đệ cũng trở về rồi." Thái độ bình thản của Tạ Tĩnh khiến Tạ Trì An hiểu ra. Tạ Trì An tự giễu che lấy ngực, hắn bỗng nhớ lại kiếp trước khi Diệu Diệu vừa chào đời, Giang Thanh La ôm đứa trẻ ngồi dưới đèn. Tiểu cô nương hồng hào mềm mại một cục, ngay cả tiếng khóc cũng nhỏ nhẹ yếu ớt. Giang Thanh La đầy mắt vui mừng, "Trì An, chàng bế con đi." Khi ấy hắn vừa từ triều đường trở về, đang vì cuộc tranh đoạt ngôi chữ quân mà sứt đầu mẻ chán, chỉ vội vàng bế một chút liền đưa trả lại, trẻ con đều giống nhau, có gì đáng xem đâu. Sau này Diệu Diệu lớn hơn một chút, luôn thích bám lấy hắn, sẽ ôm chống lắc chạy tới, "Phụ hoàng chơi với con." Nhưng hắn luôn nói, "Phụ hoàng bận rồi." Sau nữa, Tiêu Đường được hắn sủng ái, Diệu Diệu liền càng ngày càng ít đến tìm hắn. Đợi đến khi hắn nhận ra, tiểu cô nương từng mềm giọng gọi phụ hoàng ấy đã không còn muốn thân cận hắn nữa, nay, ngay cả tiếng phụ hoàng này cũng hoàn toàn không còn. Tạ Trì An đứng tại chỗ rất lâu, lâu đến mức tuyết phủ đầy vai mới chậm rãi mở miệng, "Ta chỉ nhìn một cái rồi đi." Tạ Tĩnh không nói gì. Cánh cổng vương phủ sau lưng người chậm rãi khép lại, ầm một tiếng, hoàn toàn ngăn cách tầm mắt, cũng ngăn cách chút hy vọng cuối cùng của hắn. Năm ta 3 tuổi, tiên đế băng hà, quốc tang 3 tháng, khắp thiên hạ mặc áo trắng. Trên linh đường, các hoàng tử quỳ đầy đất, mà người cuối cùng ngồi lên long ỷ vẫn là Tạ Trì An. Điều này không ai bất ngờ, hắn có năng lực mạnh nhất, vốn là người danh chính ngôn thuận nhất. Chỉ là khác với kiếp trước, sau khi đăng cơ, Tạ Trì An trước sau không chịu lập hậu, hậu cung bỏ trống, ngay cả tuyển tú cũng bị hắn nhiều lần gác lại. Triều thần sốt ruột không thôi, ngày nào cũng dâng tấu, quốc không thể một ngày không có hậu, xin bệ hạ sớm lập trung cung, kéo dài con nối dõi. Ban đầu Tạ Trì An còn bịa lý do qua loa, sau này dứt khoát thừa nhận, trong lòng trẫm chỉ có một nữ tử xứng ngồi vị trí ấy. Cả triều chết lặng, không ai dám nói thêm, vì tất cả đều biết người hắn nói là ai. Nữ tử đã gả cho Tĩnh Vương từ lâu, Giang Thanh La. Cùng năm, Tạ Tĩnh thỉnh chỉ rời kinh đến đất phong Giang Nam. Khi tiên đế còn sống, người yên tâm nhất chính là nhi tử này, không chỉ ban cho người đất phong giàu có nhất, còn cho người quyền điều binh. Ai cũng biết, chỉ cần Tạ Tĩnh còn sống, Tạ Trì An sẽ không động được Giang Thanh La, càng không động được ta. Vậy nên chúng ta rời khỏi kinh thành đến Giang Nam. Hoa phượng ở Giang Nam thật sự rất đẹp. Mỗi năm tháng 5, cả thành đỏ rực như lửa, gió vừa thổi, cánh hoa liền rơi đầy phố dài. Mẫu phi rất thích, bà luôn thích ngồi dưới tàng cây đọc sách. Tạ Tĩnh thì ngồi bên cạnh bóc vải, bóc xong đưa đến bên môi bà, "Ngọt không?" Mẫu phi gật đầu, "Ngọt." Tạ Tĩnh liền cười, "Bế ta lên để ta cưỡi trên vai người xoay vòng vòng." Một nhà 3 người chúng ta vui vẻ hòa thuận. Năm ta 5 tuổi, ta đang cưỡi ngựa con chạy vòng quanh trong sân, một bóng dáng quen thuộc xuất hiện. 5 năm trôi qua, Tạ Trì An càng thêm uy nghiêm, ta quy củ hành lễ, tham kiến bệ hạ. Một tiếng bệ hạ này khiến nụ cười trên mặt hắn cứng lại. Hắn ngồi xổm xuống, giọng run rẩy, "Diệu Diệu, ta là phụ hoàng mà, con nên gọi ta là phụ hoàng." Bóng cây lay động, trong sân chỉ nghe thấy tiếng gió khẽ.
Ta lùi một bước, bệ hạ hồ đồ rồi, Diệu Diệu có phụ vương của mình, không phải người. Tạ Trì An cứng đờ ở đó, sắc mặt từng chút trắng đi, đáy mắt hiện lên nỗi đau nặng nề. Diệu Diệu, con vẫn còn trách phụ hoàng sao? Là phụ hoàng không tốt, phụ hoàng biết sai rồi, con có thể. Hắn còn chưa nói xong, một giọng nói bỗng vang lên, bệ hạ. Tạ Tĩnh đến, người đi đến bên cạnh ta, tự nhiên bế ta lên, Diệu Diệu nên về luyện chữ rồi. Ta lập tức ôm lấy cổ người, phụ vương. Một tiếng này khiến sắc mặt Tạ Trì An trắng bệch như giấy. Thanh La, nàng ấy vẫn không muốn gặp trẫm sao? Tạ Tĩnh dẫn đường cho hắn, bệ hạ, đường đến Giang Nam xa xôi, vẫn nên mời người quay về. Đêm đó, Giang Nam đổ một trận mưa, mà vị hoàng đế từ kinh thành đến ngồi trong dịch quán suốt một đêm, cả đêm không ngủ. Ngày hôm sau, ta vừa tan học đường, người đến đón ta là một ma ma trông khá lạ mặt. Bà ta cầm lệnh bài Tĩnh Vương phủ nói phụ vương có kinh hỉ cho ta không nghĩ gì liền đi theo. Kết quả khi xe ngựa dừng lại, ta mới phát hiện nơi này là hành cung, mà người ngồi bên trong là Tạ Trì An. Ta xoay người định chạy lại bị công nhân chặn lại. Diệu Diệu, Tạ Trì An vội vàng đứng lên, đừng sợ, phụ hoàng sẽ không làm hại con. Ta lạnh lùng nhìn hắn, bệ hạ lừa ta đến đây, đó gọi là không làm hại ta sao? Cổ họng hắn nghẹn lại, nửa ngày không nói được gì. Rất lâu sau, hắn ngồi xổm xuống, giọng khô khốc, Diệu Diệu, con giúp phụ hoàng đi nói với mẫu hậu con, phụ hoàng thật sự biết sai rồi, bảo nàng gặp phụ hoàng một lần được không? Ta chém đinh chặt sắt, không được. Khoảnh khắc ấy, chút ánh sáng cuối cùng trong mắt Tạ Trì An dường như tắt lịm, nhưng điều bất ngờ là công nhân bên ngoài và bẩm báo nói, Giang Thanh La đã đến. Ta nóng ruột như lửa đốt, mẫu phi sao có thể vì ta mà đơn độc dấn thân vào nguy hiểm. Ta nhìn ra ngoài điện, phát hiện Tạ Tĩnh cũng đang chờ bên ngoài, trái tim treo lơ lửng mới hơi hạ xuống. Tạ Trì An đầy mặt tổn thương, Thanh La, bây giờ nàng ngay cả gặp trẫm cũng phải đề phòng đến vậy sao? Giang Thanh La giang tay về phía ta, đừng sợ Diệu Diệu, mẫu phi đến đưa con về nhà. Tạ Trì An không cam lòng hỏi, Thanh La, nàng thật sự không muốn cho ta thêm một cơ hội nữa sao? Bà liếc Tạ Trì An một cái, không có quá nhiều dao động cảm xúc. Tạ Trì An, ngươi và ta đi đến hôm nay, chẳng lẽ không phải do chính ngươi tạo thành sao? Tạ Trì An không phản bác được một câu, vì hắn biết, đúng vậy, tất cả đều đúng, là hắn tự tay hủy hoại tất cả, đánh mất thê tử và nữ nhi của chính mình. Ta nhân cơ hội chạy tới, nhào vào lòng mẫu hậu. Tạ Trì An vươn tay muốn bắt lấy ta, lại chẳng bắt được gì. Cuối cùng, hắn chỉ có thể trơ mắt nhìn ta và mẫu hậu nắm tay nhau từng bước rời đi. Tạ Trì An không cho người ngăn chúng ta, chỉ đến khi chúng ta sắp hoàn toàn rời khỏi, sau lưng lại truyền đến giọng hắn, Diệu Diệu, sau này con còn cùng mẫu hậu trở về thăm phụ hoàng không? Ta nghĩ một chút, nghiêm túc trả lời, không đâu, ta muốn ở Giang Nam với phụ vương và mẫu phi cả đời. Nơi đó có hoa phượng, còn có quả vải, còn có viện lớn phụ vương xây cho mẫu phi, chúng ta sẽ sống rất vui vẻ. Giọng Tạ Trì An nghẹn ngào, Thanh La, nếu nàng thích hoa phượng, trẫm sẽ cho chồng đầy cả hoàng cung. Nàng thích quả vải, trẫm sẽ mỗi ngày sai phi ngựa 800 dặm khẩn cấp đưa tới, chỉ cần nàng trở về. Giang Thanh La cuối cùng dừng bước, nhưng không quay đầu, bà khẽ nói, không phải như vậy, Tạ Trì An, ta không muốn ở lại kinh thành là vì ngươi ở đây. Ta lười hận ngươi, càng không muốn nhớ đến ngươi nữa. Từ nay núi cao đường xa, mong chúng ta vĩnh viễn không gặp lại. Sau này, Tạ Trì An vẫn luôn cho rằng mình còn thời gian. Năm sau nữa, 10 năm, 20 năm, sẽ có một ngày Giang Thanh La tha thứ cho hắn. Nhưng hắn không biết, có vài người bỏ lỡ một lần chính là cả đời. Mỗi năm mùa đông hắn đều đến một nơi, bên hồ phía sau Ngự Hoa Viên. Kiếp trước nơi đó có Giang Thanh La, có Diệu Diệu, có một nhà ba người bọn họ. Bà sẽ ngồi bên hồ cho cá ăn, ta sẽ nằm trên đầu gối bà. Khi ấy hắn tưởng những ngày tháng như vậy sẽ kéo dài cả đời. Sau này mới biết, thứ dễ mất nhất lại chính là thứ khi có được ta không hề trân trọng. Năm ấy, tuyết rơi đặc biệt lớn, lão thái giám theo sau không ngừng khuyên, bệ hạ, về thôi. Tạ Trì An không động, chỉ ngồi bên hồ nhìn mặt nước, trong tay nắm một cây châm phượng, đầu ngón tay nhẹ nhàng vuốt ve. Đó là cây châm kiếp trước Giang Thanh La thích nhất. Trong thoáng chốc, hắn như nhìn thấy bên hồ có một thiếu nữ áo đỏ cưỡi ngựa đi tới, mày mắt nàng rực rỡ, nụ cười sáng lạng giống như năm nàng 15 tuổi lần đầu xông vào sinh mệnh hắn. Tạ Trì An, ngươi ngẩn người gì vậy? Hắn ngơ ngác vươn tay, Thanh La. Gió tuyết đầy trời, không còn ai đáp lại. Sáng hôm sau, khi lão thái giám tìm thấy hắn vẫn tựa bên hồ, trong tay nắm châm phượng, vẻ mặt bình thản, đã không còn hơi thở. Mà nơi xa ngàn dặm, hoa phượng Giang Nam nở rộ. Giang Thanh La đang tết tóc cho ta, Tạ Tĩnh đang làm xích đu cho chúng ta. Gió thổi qua hoa phượng rơi đỏ đầy mặt đất. Chuyện cũ như mộng, yêu hận ân oán cuối cùng đều hóa thành gió. Từ nay về sau, năm này qua năm khác. Người ta thường bảo, sự hối hận chân thành sẽ đổi lấy sự tha thứ. Nhưng câu chuyện này lại cho chúng ta một góc nhìn hoàn toàn trái ngược, có những sai lầm, vĩnh viễn không có cơ hội để làm lại. Bản chất sự quay đầu của Giang Thanh La ở kiếp này không phải là để hàn gắn một tấm gương đã vỡ, mà là để cho bản thân một cuộc đời mới, và để kẻ phụ bạc phải trả một cái giá đắt nhất, đó chính là sự lãng quên. Sai lầm lớn nhất của Tạ Trì An không phải là không nhận ra chân tình, mà là luôn tự mãn rằng người phụ nữ ấy sẽ mãi đứng ở đó để đợi mình. Hắn bận rộn với dã tâm, dung túng cho những tổn thương, để rồi khi mất đi tất cả mới bàng hoàng nhận ra thứ dễ dàng có được nhất, một khi đã quay lưng,
thì dù có đánh đổi bằng cả giang sơn cũng không cách nào tìm lại. Đừng đợi đến khi tuyết phủ đầy vai mới biết trân trọng hơi ấm, và đừng đợi đến khi người bên cạnh lười hận bạn mới khóc lóc cầu xin một cơ hội. Chân tình trên đời này giống như một mũi tên, một khi đã bắn đi thì không bao giờ quay lại. Nếu là Giang Thanh Lan, bạn có lựa chọn tha thứ cho Tạ Trì An hay không? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận nhé. Đừng quên bấm thích video và theo dõi kênh để không bỏ lỡ những câu chuyện nhân sinh sâu sắc tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.